Chứng khoán thật dễ. Giá trị sổ sách là gì? Bạn đã bao giờ thắc mắc nếu công ty phá sản hay giải thể thì bạn nhận được bao nhiêu tiền bồi thường trên mỗi cổ phiếu bạn bỏ ra không? Để biết được điều này, chúng ta hãy cùng tìm hiểu về một công cụ được coi như là thước đo tài sản của công ty, đó là giá trị sổ sách. Vậy giá trị sổ sách là gì? Giá trị sổ sách hay còn được gọi là book value là giá trị phần vốn chủ sở hữu của doanh nghiệp. Nói cách khác, giá trị sổ sách được tính bằng giá trị toàn bộ tài sản trừ các khoản nợ phải trả của doanh nghiệp. Công thức tính giá trị sổ sách rất đơn giản như sau. Giá trị sổ sách bằng tổng tài sản trừ tổng nợ phải trả. Đây cũng chính là số tiền mà bên phía các chủ nợ, cổ đông có thể nhận được khi công ty bị phá sản. Ví dụ, công ty NH Coffee sau khi thanh lý hết toàn bộ tài sản và cộng lại với những khoản tiền mặt thì tổng tài sản hiện có là 140 tỷ đồng. Trong khi đó, NH Coffee nợ nhà phân phối nguyên liệu 30 tỷ đồng, nợ nhà phân phối bao bì sản phẩm 30 tỷ đồng. Tổng số nợ là 60 tỷ đồng. Vậy số tiền còn lại sau khi đã trả hết nợ là 80 tỷ đồng. Và đây chính là giá trị sổ sách. Giá trị sổ sách của một công ty bao gồm vốn cổ phần là phần vốn mà các chủ sở hữu đã đóng góp vào doanh nghiệp. Thặng dư vốn cổ phần, chênh lệch giữa giá cổ phiếu và giá công ty phát hành. Thặng dư vốn cổ phần bằng giá phát hành trừ mệnh giá của cổ phiếu nhân số lượng cổ phiếu đã phát hành. Theo luật, mệnh giá cổ phiếu đang là 10.000 đồng trên một cổ phiếu. Quỹ đầu tư phát triển được trích ra từ lợi nhuận sau thuế và được sử dụng vào việc đầu tư mở rộng sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp. Lợi nhuận sau thuế chưa phân phối là phần lợi nhuận sau thuế còn lại của doanh nghiệp sau khi đã trích lập, chi trả các nghiệp vụ cần thiết như trả cổ tức cho cổ đông, trích lập quỹ đầu tư phát triển và trả thưởng cho ban lãnh đạo. Giá trị sổ sách cũng là yếu tố để tính giá trị sổ sách của một cổ phiếu, Book Value Per Share, BVPS mà công ty đang có. Hãy cùng nhìn vào công thức tính của chỉ số này. Bạn chỉ cần lấy giá trị sổ sách chia cho số lượng cổ phiếu lưu hành. Giả sử công ty NH Coffee đang sở hữu 4 triệu cổ phiếu thì giá trị sổ sách của một cổ phiếu Book Value Per Share sẽ là 80 tỷ đồng chia 4 triệu bằng 20.000 đồng trên một cổ phiếu. Chỉ số Book Value Per Share của cổ phiếu NH Coffee bằng 20.000 đồng trên một cổ phiếu. Như vậy, trong trường hợp NH Coffee phá sản, cổ đông sẽ nhận được khoản bồi thường là 20.000 đồng trên mỗi cổ phiếu họ đang sở hữu. Điều này giúp cổ đông cảm thấy an toàn hơn và họ sẽ biết được số tiền mình sẽ nhận được bồi thường nếu công ty đó phá sản. Ý nghĩa của giá trị sổ sách và BVPS là giá trị sổ sách dùng để tính chỉ số P/B, một trong những chỉ số quan trọng để so sánh giá trị cổ phiếu trên thị trường. Giá trị sổ sách cũng thể hiện độ lớn của doanh nghiệp. Doanh nghiệp có giá trị sổ sách cao thông thường sẽ có quy mô lớn hơn. Và đó là nội dung của giá trị sổ sách.